Ok, hello chào các bạn. Ok, hello chào các bạn, mình tên Victory. Hola, tout du pour vous faire chào các bạn, yeah? Répétez de mi, yeah? Chào các bạn. Chào các bạn. Ok, chào mừng các bạn trở lại với kênh Thầy Nhân Vlog Cuộc Sống Châu Phi. Thì ngày hôm nay mình đang có mặt ở bản Cái Tí mọi người. Ở đây có bác trưởng bản và mọi người đang tiến hành để làm trồng khoai. Trồng khoai. 43. Như ở đây thì là đây mọi người, đây là lối đi. Lối đi ở trên xuống. Ở bên này thì là làm lên luống thôi. Lên luống thôi, lên luống thấp thôi. Nhưng chỗ này là nước đã chảy ngập rồi mọi người. Đấy. Nhưng chỗ này nước chảy ngập ướt hết rồi. Đấy, mọi người thấy đấy. À, thế là chúng mình kì. Đây mọi người, nước chảy ngập đất đất mềm này. Xin con đâu tụi tụi em chỉ thích cái gọi là gì tụi em bà ta. Xin con. Người dân là sản vào nhu ngập hết rồi mọi người. Đấy. Mình hôm nay thì đưa giấy ra thì em cameraman quay cho mọi người thấy này. Đấy, ngay hàng thẳng lối luôn. Đấy. Giờ làm là phải ngay hàng thẳng lối cho đẹp luôn. Đấy. Ở đây sẽ có một cái mương nước để tưới vào giữa các luống. Ở bên này cũng thế. Đấy. Đấy, hiện tại là đang cho nước vào để tưới phía dưới các bạn. Đấy, ngắn ở đây thì nước là sẽ chảy xuống dưới kia, là sẽ vào cả cái luống luôn. Nha, lại mình sẽ lại bố trí công việc để mọi người làm, bắt đầu làm. Tiến hành làm thôi. Tiene que hacer un que se estaban cortando, se estaba arrumando. Así ya estaban tapados. Manu Pedro. Tiene que hablar primero. Manu Pedro. Manda alguna vez buscar cinco sacos de qué, de semente. Va a cortar, después vamos a semear ya. Va a plantar ya. Hombre. Hombre. Va a buscar semente. Da agora vamos cortar a rama. Eu vou mostrar vai fazer como e depois vamos trabalhar continuo. E eu daqui pouco tempo vou passar no Ticulo. Lá tá bater fezão. Lá também uma moda assim fezão já. Esse vai fazer mesmo tipo 40 centímetros, 30 ou 40. Esse fazer dois, né? Yeah? Yeah. Esse fazer dois. Vai fazer, vai fazer. Despesa no chão. Despesa no chão. Você também vai dar o quê? Também vou lhe dar já para cozinhar comida. A comida? Sim. Ô mãe, o lugar para meter fubá e pensei aonde? Tá onde? Mano, e não? Vai ficar só fome, né? Assim? Não come mais. Tipo dois. Ah. Um é muito comprido. Esse faz é dois. Não tem faca aí? Já contei 40, 43. É 43. Isso aqui vai sair muito curto. Fica aqui. Aqui é fim. Isso é água mineral, é água gomba. Também não tem fuba aí. Não, aí tá bom. Aí que tá bom. Não, não curto. Com essa escaleira aí. Tá bom. Ô, mano, você não está achando bem? Mas você não consegue puxar a panela? Vai trabalhar aqui, isso você não tem que estar aí. Deixa eu mandar para a Cassiana. Não, não vai. Ana Cassiana. Vai ter a Wandy.
Na praça tem. Você costuma dar dinheiro? Não, você tem dinheiro, você tem que falar que eu me comprar. Não, eu tenho que ter aquele, não sou eu. O meu é só de comprar. Fuba, não é de comprar saco. Ainda se vai me complicar lá mesmo. É o que estou bem cansado. Vamos lhe comprar onde? Aqui na praça nem tem sapo. A vocês eu vou comprar um milho de dentro para comprar essa aguda, porque agora a chuta não está caindo. Despeja, vai. Quando eu não tenho a ferro, quando eu não tenho a ferro. Eu tenho uma panela. Assim depois. Ah, não, não. Que? Sai assim muito. Dali o amanajo. Essas são um pouco. Aí tu problema, tu não sai. Não é uma mãe onde é. Tá muito comprido aí. O amanajo é do chefe. O amanajo é? I'm going to go to the house. Ah, cindele mo emo kasih lagi. Itu yang kau lagu. Ah, ah, mesti. Kau kasih cindele. Jina. Kau lagu kau cari. Kau baca apa boyu mo? Ini sama nak kerek. Dapat beri kuasi ya. Agak tu. Esiam. Latam. Jaga. Dalam onde tahu batu fikir demi kau lagu warna tiga. Tapa atau tengah tiga. Aku tak mewah dari tiga. Aku lagu ingkau tahu lagu 15. Não, se cá assim não dá. Nós que levávamos só 50 peixes. Tá bom, não tem como. Tomate já entreguei. Essa aqui sobrou lá. Isso vai me meter na água, como já foi também. Olha, mano. Olha, vou tirar, não se preocupe. Não, tipo terra tá seca, é? Depois uma tapizar assim. Não, não, só pisa assim. Continua aí, não. Oh, mas vai chegar. Agora não tem mais fazer como, né? Lá é 42, aqui é 43, lá é 15 pessoas. Esse é só boa. Tipo 3 meses. Lá, o Acucungo, sai muito batata. Lá, o resto vai começar a deixar nos pratos, vamos ver só. Aí tipo tem 17, parece.
Eu não sei se você está aqui. Yeah, primeiro assim, a segundo assim, mais fácil assim. Yeah. Pode 20 centímetros, pai. Ah, assim. Não fica de pé aí, vai trabalhar. Vamos trabalhar. Não pode. Vamos trabalhar. Ah, vai me fazer. Esse que já tá. Um começa a alinhar, outro começa a tapar, outro corta. Para adiantar lá rápido. 20 ok, assim. Oi, vem já, caramba. Ele não bota, isso também sai. Isso também. Essa não sai. Não produz. Galera, não puxa muito alto, já? Esse já tragaram. Não cola muito, assim cola muito. Mana, quanta o panga como com? Você coloca essa puxa. Daí cola muito. Ah, meu irmão, lembra quando ele deu? Vamos. Você nem fala que vou trabalhar, tá a trabalhar aqui. É armar, não armar então, nem você não consegue cortar já. Não mude. Aí o alipo lá, pô. O atelá lá, mãe, não me lembro, anda muito assim. Começa aqui. Já, assim mesmo. Cuidado já, saleja já. Outra pode puxar para aquele lado. Não junta muito. Divide alguma pessoa para aquele lado. Ah, outra equipa vai àquele lado. São muito cheio. Esse atalho parece que tem que regar, mano. Vamos meter essa água aqui. Dessa água entra depois de regar já. Esse terra tem que molhado. Ah, esse já se cortou. Ok. Aqui, esse carreira. Já, assim mesmo. Não cola muito, deixa um pouco. Ah, ok. Já. Ele assim tá bom. Mãe, leva mete, não depende mais assim. Daqui, ou vai puxar aquele lado, pegar uma assim. Olha, pega assim. Hôm nay là tổng đồng viên là tất cả mọi người là đi trồng khoai.
Cái này trong sóng thì chiêu sẽ xả nước vào đây, sẽ tưới lên trên luôn mọi người. Esse solta é mesmo rápido. Quando esse recebe, vai meter já milho. Tá bem. Yeah. Meses, né? Três meses. Ok. Já assim, grande. Como aquela aí que me tava. Ah, é. Tá bom. Até junho, julho, agosto. Uhum. Pode setembro não tira. Outubro, vai já mesmo milho. Nói với các bác là cái này là ngắn ngày, có 3 tháng thôi. Thu hoạch khoai xong là rau hà, rau ngô luôn là vừa. Rau trồng ngô luôn là vừa đẹp. Ok các bạn, bây giờ mình sẽ tiếp tục là bàn giao công việc lại cho bác trưởng bản cũng như là mấy anh chủ trì ở đấy để tiếp tục là tiến hành là trồng cho hết cái số lượng khoai giống của ngày hôm nay, với lại là hướng là tiếp tục là mở rộng diện tích ở phía dưới này, sạt xuống dưới hồ lớn luôn. Để ở ngày mai thì sẽ tiếp tục làm ở bên kia. Vậy, có một yêu gia ta phải là agora mano Pedro, mano Ino, mano mano gì? Mane. Anh tao. Hoje vou acabar semente daqui, aquele lado também. E amanhã continua daqui, puxa para lá, mesmo na no capim, já? Você não pode descer a terra assim, porque tempo chuva, ainda não vem, aí não tem problema. Ainda não rotear? É melhor trabalhar só. Até mesmo lá. Thì nội dung về mọi người ngày hôm nay thì đưa giấy khoai rộng ra để cho người dân bản cái tí là tiến hành trồng trọt đấy mọi người. Thì nội dung video mình cũng xin kết thúc tại đây. Mong các bạn cho một like, một chia sẻ và một đăng ký kênh để nhấn vào cuộc sống của cháu Phi. Chào các bạn. Ok vậy. Anh tao continue show nhé.